Anh em thợ, anh em chủ xưởng mà chuyên tiện trụ cầu thang, tạo hình chân ghế, điêu khắc, làm hàng mỹ nghệ cao cấp, làm dây chuyền với số lượng lớn. Anh em cân đối, tham khảo làm em máy CNC đa chức năng, 6 tính năng trong một này. Nó sử dụng 6 đầu. Có được em máy này thì không khác nào Tào Tháo đớp được điêu thuyền, gặp thời, gặp thế thì tha hồ gỡ công, gỡ nợ, mang tiền về cho vợ, cho con, cho bố, cho mẹ. Còn thất thế thì đói dài dài, có thể là mượn sổ đi cấm vài chục năm. Nghiêm vượt khó luôn đồng hành cùng các bác thợ trên mọi nẻo đường.